Khán giả bàn tán rằng cả đội của Diok do đã bị đánh thảm hại chỉ với một quyền của Chiêu Bóc, và một bình luận thốt lên rằng đây mới là thứ hắn muốn. Có kẻ gọi tiểu nhị mang cho một cốc trà đá, trong khi tên khác thì thốt lên kinh ngạc rằng bọn chúng định đánh hội đồng cô ta nhưng lại bị quét sạch ngược, đúng là không thể tin nổi. Đám đông reo hò khen ngợi Thiên Ma Chan tuyệt vời và cực kỳ ngầu, khiến Diok do ngạc nhiên bực bội vì cô gái này đã hạ gục anh em hắn quá dễ dàng. Chi lạnh lùng hỏi hắn ông chủ ở đâu, với giọng đầy khinh thường. Diok do sợ hãi gọi Chi là quái vật và nói rằng nếu đánh bại hắn sẽ chỉ chỗ cho chủ của hắn. Nghe thấy lời đề nghị, Chi liền vẫy tay mời gọi và nói, được, xông lên đi. Lúc này, Diok do thầm nghĩ rằng kỹ năng của cô ta ít nhất cũng ngang ông chủ, thậm chí còn mạnh hơn. Diok do lao lên, vung đao chém về phía Chi và hét lớn rằng sẽ chặt một cánh tay của cô trước khi cô kịp thấy mặt chủ của hắn. Và chẳng có phép màu nào xảy ra cả. Diok do bị Chi đánh cho không ngẩng mặt lên được và chỉ biết van xin dừng lại. Quả là lúc nào cũng gáy rất to. Hệ thống game thông báo trận đấu kết thúc với chiến thắng thuộc về Thiên Ma Chan. Chi vừa đánh vừa lạnh lùng bảo hắn cứ nói tiếp đi rồi coi chuyện gì xảy ra. Chi không hỏi lại lần thứ hai, gặng hỏi xem chủ của hắn đâu. Diok do mếu máo nói rằng nếu mở cổng chính và đi vào trong thì hắn ở ngay đó. Khán giả trong livestream bình luận rằng chỉ có một con đường mà thôi, nếu hắn ta im lặng thì ít nhất cũng giữ được chút thể diện. Nào hãy chiêm ngưỡng tinh thần của tộc Paing này. Chi từ từ tiến đến cánh cửa và bước vào bên trong. Ở phía bên trong, Du Xích đang tập luyện vô cùng hăng say. Khi thấy Du Xích đang dùng thanh kiếm tập luyện, Chi nghĩ thầm thanh kiếm đó trông quen quen, và Chi đã nhận ra thanh kiếm đó có tên là Vô Biên Thiên Không Kiếm. Trong đầu hắn hiện lên một kiếm pháp gọi là thanh kiếm không gì cản trở dưới bầu trời xanh, tự do như bầu trời, xóa nhỏ ranh giới giữa tấn công và phòng thủ. Chi tiếp lời, nói thêm rằng nó uyển chuyển như gió thu, nhưng rồi cô chợt khựng lại. Tuy nhiên, Chi nghĩ thầm ngươi có vẻ còn xa mới làm chủ bầu trời đó. Du Xích thấy Chi và ngạc nhiên hỏi, Thiên Ma Chan. Chi khẳng định đúng là ta, khiến Du Xích phải trầm trồ. Du Xích trầm trồ khi thấy Chi nhỏ nhắn và dễ thương hơn tưởng, rồi tự giới thiệu mình là Nam Du Xích, thủ lĩnh đội ám sát, hay còn gọi là Huyết Hoa Kiếm, đồng thời nhắc đến chuyện Chi đã đánh đập người của hắn. Chi thản nhiên xác nhận ta rất vui khi tham gia buổi chào đón của đám thuộc hạ. Du Xích hỏi lại buổi chào đón là gì, trong khi đám bình luận hốt hoảng nhận ra chủ của bọn chúng không hề biết chuyện và nghi ngờ rằng tên Benedict đã tự ý sắp đặt mọi thứ. Chi nghĩ thầm rằng hắn hoàn toàn không biết chuyện gì vừa xảy ra, rồi cất giọng thách thức, sao cũng được, sẵn sàng bị đánh chưa? Du Xích rút kiếm và nói láo thật đánh đi, đồng thời gửi yêu cầu thách đấu đến Chi. Hệ thống game thông báo rằng Unbeaten, hạng bạch kim, đã thách đấu ngươi, chấp nhận hay không đây? Trận đấu được chấp nhận, hệ thống bắt đầu đếm ngược 3 2 1. Khi hệ thống hô chiến đi, cả hai người vẫn đứng im bất động. Khán giả tò mò sao họ không đánh, người thì đùa họ đang chơi trò đấu mắt, người lại bảo cao thủ thực thụ đấu bằng mắt. Một khán giả tên Harusari donate 1000 cookie hỏi liệu tên trùng của băng gạo nếp có thực sự mạnh mẽ không, rồi có người giải thích rằng nhiều người biết đến danh hiệu Huyết Hoa Kiếm dù chưa nghe đến đội ám sát. Một người đoán có lẽ hắn chỉ nổi tiếng trong giới võ lâm thôi và cho rằng giới võ lâm đang thiếu hụt nhân tài. Khán giả nhận xét gã này xịn sò đấy, là một võ sĩ hạng nhất giai đoạn cuối hiếm có, và cho rằng ngay cả Thiên Ma Chan cũng sẽ gặp khó lần này. Du Xích thở một hơi dài, tay cầm kiếm run run và trong lòng thầm nghĩ, tôi sẽ chết. Hắn tiếp tục nghĩ rằng nếu rút kiếm, hắn sẽ chết ngay lập tức. Du Xích thầm nhận ra Chi là một thiên tài chưa từng có, đã phá vỡ bức tường của cảnh giới đỉnh cao từ khi còn trẻ và tưởng rằng chủ của mình mới là quái vật duy nhất trên đời. Hắn không thể tin được khi nghe tin cô hạ gục người của mình chỉ bằng một đòn, thật phi lý, và cảm nhận luồng khí tức của cô còn vượt xa cả cha mình. Du Xích kinh ngạc trước luồng khí tức màu tím của ma đạo bùng phát từ Chi, thầm hỏi thứ này chảy ra từ cô bé trước mắt sao, trong khi Chi lạnh lùng khen hắn có giác quan tốt. Ở bên ngoài, luồng khí tức tím tỏa ra đậm đặc, người ngoài cũng có thể thấy rõ. Đám bình luận hoang mang hỏi cậu ta bị sao vậy, có người đùa liệu có phải hắn đang nhịn nhỉa hay không, và thắc mắc sao ai đánh với Thiên Ma Chan cũng kỳ cục. Một khán giả kể rằng ngay cả Thiên Yên Hắc Vũ còn chạy như con bò và vấp ngã, rồi bị khóa mõm 60 giây, trong khi Chi thách thức hắn xông vào với chiêu mạnh nhất đi. Chi tuyên bố ta sẽ chiều ngươi một trận. Du Xích gắng gượng đứng dậy đáp sẵn sàng. Du Xích sử dụng kỹ năng rút kiếm chém về phía Chi với chiêu nhất đao Thanh Phong. Chi nhướng mày, Thanh Phong, không phải ngươi là kiếm sĩ của gia tộc Nam Cung sao? Rồi đưa tay lên thi triển kỹ năng 12 thức kiếm sắt, lạnh lùng bảo đã bảo xông vào với chiêu mạnh nhất cơ mà. Du Xích trợn mắt, thầm nghĩ con nhóc điên này, chẳng lẽ vừa rồi cô ta thi triển Vô Biên Thiên Không Kiếm chỉ bằng một lòng bàn tay ư? Hắn vung kiếm liên hồi nhưng cảm nhận rõ ràng, nơi này cũng có một bức tường, dù có đánh bao nhiêu lần, bức tường vẫn không hề nhúc nhích. Uất ức cùng cực, hắn tự hỏi tại sao, rốt cuộc ta thiếu gì? Chi thản nhiên nói, vung kiếm đi. Rồi cô khẳng định, nó đã ở trong ngươi rồi. Một câu nói thẳng vào tâm trí Du Xích, kẻ đã mãi không thể phá vỡ bức tường cảnh giới đỉnh cao. Du Xích chợt ngộ ra, người ta nói giác ngộ không dễ, nhưng giác ngộ thực sự nằm trong ta. Có lẽ ngay lúc này, hắn chuẩn bị tư thế thi triển kiếm pháp Vô Biên Thiên Không,
hét lớn rằng cuối cùng ta có thể phá vỡ bức tường. Du Xích lao về phía Chi với kỹ năng vạn lý vô biên thiên không, tạo ra một vụ nổ trắng chói lòa. Bất ngờ, hắn nhận ra điều gì đó, ngớ người, hả? Cái này là... Trong lòng hắn lạnh toát, chẳng khác gì lúc trước, chỉ là một đòn thường thôi sao? Hắn gắt lên, con nhỏ này, ngươi bảo nó ở trong ta cơ mà. Chi thản nhiên đáp, ta nói dối, chẳng có thứ đó đâu. Du Xích chửi thề, con nhỏ này, nhưng chưa dứt lời đã bị Chi tung một chưởng vào bụng. Một chưởng đó đánh bay hắn ra ngoài tạo nên vụ nổ lớn. Chi nhếch môi, nghe lời địch giữa trận, thật ngốc. Hệ thống báo Thiên Ma Chan thắng, Chi ra tay với vẻ mặt ngầu lòi, khán giả reo hò, Thiên Ma trưởng môn, Thiên Ma nhang. Rồi cơn mưa lời khen và cookie đổ về. Một khán giả khen ngợi tài chiến thuật tâm lý, người khác donate 10.000 cookie hô vang Thiên Ma Chan, trong khi Sanmo cũng donate 10.000 để gửi cô lên Minh Nhân Liên Minh. Chi tỏ vẻ đáng yêu nói, Thiên Ma mèo nhỏ, cảm ơn nhang nhang. Thông báo hiện lên, đơn vị triển khai của Benedict hoàn thành nhiệm vụ, donate 100.000 cookie. Chi ồ lên cảm ơn rồi bảo sẽ dùng chúng đúng chỗ, khán giả cười hỏi chẳng lẽ mua thịt kho. Dù là nhiệm vụ, 100.000 cookie cũng không phải ít, Chi không thể ngồi yên và hô to. Hãy xem biểu cảm mới của hắn để đáp trả số cookie của đơn vị triển khai của Benedict, khiến khán giả tò mò xem cô ấy chuẩn bị gì. Chi lắc lắc đầu và tay tỏ vẻ dễ thương, khiến khán giả cười nghiêng ngả. Ôi trời mèo dễ thương quá, sao cô ấy ngượng thế, chẳng phải lẽ ra vẫn phải mặt lạnh sao? Có người bảo dù sao trưởng môn cũng mê tiền mà. Chi nhận thấy có người gửi email cho mình, thông báo hiện ra, email từ tập đoàn Quich. Hắn thắc mắc, email à, rồi ra lệnh mở. Khán giả hỏi trưởng môn có chuyện gì đột ngột vậy? Chi giải thích rằng hắn nhận được email từ Quich. Mọi người tò mò, từ thẳng Quich nội dung thế nào? Hắn đọc tiếp nội dung thư, phát hiện ra Quich đã chủ động gửi lời đề nghị hợp tác đến mình. Điều này khiến đám đông khán giả trong phòng live vô cùng kinh ngạc, không ngờ một tập đoàn lớn như vậy lại chủ động liên hệ với Thiên Ma Chan trước. Cảm ơn anh em đã xem đến hết video. Như nhìn này, vẫn còn tới 98% anh em đang xem chùa đấy nhé. Để kênh có thêm kinh phí duy trì hoạt động và ra lò những tập mới nhanh nhất, anh em tiếc gì 2 giây bấm đăng ký và bật chuông ngay phía dưới. Cảm ơn anh em rất nhiều và hẹn gặp lại ở tập sau.